tất cả các bạn nha. Ngày hôm nay á, thực sự là Ngân rất là vui luôn. Vì sao các bạn biết không? Lần đầu tiên trên kênh của Ngân có một cái video á, là đến 14.000 người xem. Đó là video mà cách đây ngày Ngân mới qua Thụy Sĩ á, Ngân làm về một cô người Việt Nam nói 7 thứ tiếng. Và ngày hôm nay Ngân quyết định là đến lại cái tiệm của cô để mà gặp lại. Tại vì có một cái bình luận á, bạn mới viết là nói được 7 thứ tiếng mà nói có lưu loát hay không. Vậy thì ngày hôm nay á, Ngân đến đây để hỏi thăm cô và cô sẽ nói 7 thứ tiếng cho các bạn nghe. Rồi bây giờ Ngân sẽ đi vào trong nè. Rất là vui luôn các bạn. Các bạn nhớ theo dõi hết video này nha. ค่ะที่นี่หลากหลายมากเลย หลากหลายมากเลย đồ nhiều lắm, hàng nhiều. Như là ngày hôm nay á, một cái câu chuyện sự thành công cả nhà mình vừa biết luôn. Hi. German. Wo ist Frau Vân? Ja, die hinten. Ja, ja. Die ist hinten, ja. Hinten. Ja. Các bạn ơi, đây là chồng của cô Vân. Yeah, say hi. Hi. Your wife, deine Frau, is a favorite, famous, bekannt. Sicher? Dạ, Ôi. dạ. Ok, bây giờ mình sẽ đi vào trong. Bye. Hi. Alo, chào em, khỏe không? Có. Lâu cũng gặp mấy tháng nè, Mấy tháng thôi. khỏe không em? Dạ có. Alo. Đây là cô Vân, người đã nói 7 thứ tiếng mà trong cái video mà đang rất nổi tiếng trên kênh của Ngân. Cô biết bao nhiêu người xem không ạ? Không biết. Cô đoán đi. Cỡ 300. 300 không có. Rất nhiều, là Ngân đang có 14.000 người xem mà chưa dừng lại. Chưa có dừng lại cơ. Wow. Nên là ngày hôm nay á, có bạn nói như vậy này là cô nói 7 thứ tiếng mà có nói thực sự nói hay không? Tại vì Đúng. lần trước là con quay á là không có nói. Dạ, Lúc đó chỉ quay cô đang bán hàng chút xíu thôi. Tiếng Đức, Dạ, tiếng Đức, tiếng Pháp, tiếng Thái, tiếng tiếng Việt, tiếng Lào, tiếng Lào, tiếng Tàu, tiếng Tàu, tiếng Anh. dạ tiếng Anh. Đó các bạn. สบายดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสบายดีไหม ไปได้ไหมสบายดี ได้ได้ โอเค พูด นะ ภาษาไทยกับเราเลยเขาก็ลง YouTube โอ้ย สบายดีไหมคะ สบายดีค่ะ เป็นยังไงมาหาสินค้าเลยคะ ค่ะมาหาสินค้าค่ะที่นี่หลากหลายมากเลย หลากหลายมากเลย đồ nhiều lắm, hàng nhiều của nó อยากเขานึกว่าพูดไทย พูดภาษา น้ เวี อง ยด น้ นา อ ม งน้องพูดไทยได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อย ของสินค้าเยอะ เขาหลากหลายค่ะ ใช่ สะดวกสบายมาที่เดียวได้หมดเลย มาที่เดียวได้หมดเลย เห็นนะ tới đây được hết tất cả đồ nhiều, hàng nhiều, mặt hàng nhiều. Dạ, đó thấy chưa các bạn, đây là ngôn ngữ đầu tiên tiếng Thái nha, nói Hello, rất ni hao. lưu loát. Ni hao. Rất lưu loát. Còn Ngân mới nói là nói bút Thái đến nít nồi. ใช่ใช่น้องพูดไทยได้นิดหน่อย Dạ là Ngân chỉ nói tiếng Thái được một chút xíu thôi. Đó, thấy không các bạn, tiếng đầu tiên là tiếng Thái, bây giờ tiếng tiếp theo. Ủa, bên kia khách có thể là tiếng Trung tiếng Quốc. Tàu, Tiếng Tàu. 你好，你好，好吗？你小孩子啊？这个你是？他几岁啊？啊，是，谢谢你，谢谢。 Hello, biết gì? Và số con gì? S-Step haben wir hier. S-Step wir haben verschiedene. Die braune, die weiße, die rote, verschiedene Farben. Von oben, ne? Ja, ich bin noch da, bis Ja, schauen. gut. Sonst können Sie mir noch fragen, was Sie wollen. Bitte schön. Cô 3 thứ tiếng rồi. Bây giờ trong cái lúc mà chờ thêm để mình nói đủ 7 thứ tiếng á, cô giới thiệu hồi nãy á, cái chị người Thái nói Người là Thái. có rất nhiều mặt hàng ở đây, thì đúng. đó là những mặt hàng nào? Cô Đúng. đi một vòng cho mọi người xem đi cô. Đúng, mặt hàng nhiều lắm. Dạ. Coi này, đường có nhiều đường lắm. Chị cũng đang sản xuất, đang làm ở bên Thái. Dạ. Nhiều thứ mặt hàng lắm mà chưa được xong. Nó sắp xong rồi, nhiều có 7 món là xong rồi. Bắt đầu tuần tới nó tới thêm 3 thứ, 4 thứ nữa. À vậy hả cô? Đúng, chị sản xuất Dạ. ra bên Thái. Dạ. Vậy là mình sẽ có cái mặt hàng Đúng. kinh doanh riêng. Mới đúng. Mặt hàng mới. Kiểu mà Cô đường tốt tí nữa mình ngồi mình xem mấy cái đúng. hình đó được không? Được hả? Mà bây giờ có 3 mặt hàng tới thôi. Đó, bây giờ hiện tại chưa tới hết. Mang bán hết rồi. Măng mới tới bán hết rồi. Măng 2 thùng măng. măng chỉ sản xuất ra tới thêm máy bay chỉ bán xong rồi. Cái này là cái đường gì thuốc con? nốt cho người bị máu cao,
mẫu gì đó phải 100% đường thốt nốt luôn. Đó, mình múc ra nó mềm lắm. Mình ăn làm cà phê hoặc là làm bánh. Dạ. Đó. Đây nè các bạn. Vậy là ở ngay cái kệ này là có đường. Cái này là của do chính cái này của bên Thái. Cái này có giấy tờ đàng hoàng. Là của thương hiệu của mình nhưng mà Thái sản xuất. Dạ, sản xuất ở bên Thái. Ok. Đây, cái này đó, là mẹ Văn. Mẹ Văn là mẹ Văn đó, má Văn đó. Đâu Có tên mẹ Văn nữa. Cái này hiệu của chị mà. Hiểu cái này. Đó. Đó này, mẹ Văn này. Mẹ Văn. Là mẹ Văn là má. Mẹ là mẹ đó. Mẹ Vân đó. Mẹ Vân là mẹ Văn. Dạ. Ok, hay quá. Bên này có cái gì cô? Có nhiều lắm. Có phở, có mì ăn liền của bên Thái, bán đắt. Bên Nhật cũng bán đắt. Hiện tại bên Nhật, bên Đại Hàn bán đắt lắm. Dạ. Cái phở bên Thái. Đó, mọi người nhìn nè. Phở nè, nó có nhiều loại lắm. Phở sợi to, sợi nhỏ, sợi không biết nữa, nó nhiều loại lắm á. Đồ khô mình ngâm thì mình xào, mình nấu phở được, phở nước, phở xào được. Dạ. Đó, đây Nguyên làm rất là nhiều kệ phở. Bên này thì đồ đông, bên này thì mình có ba sa ở Việt Nam. Cá của bên Thái. Hoặc là kiểu mà mình có ruột heo gì đó, mình có cá bên Việt Nam. Cá mình Việt Nam có chân gà nữa. Chân gà cũng có. Việt Nam mình không, chân gà Thụy Sĩ cái này. Chân gà Thụy Sĩ. Có cá thác lát. Cá thác lát có luôn. Cái này từ bên nào đến coi chị Tiền. Thường là Việt Nam mà lần này nó tới từ đâu đến? Việt Nam. Cá thác lát Việt Nam. Lần này. Cô Vân, bên kia là người Đức đúng không? Người Thụy Sĩ. Người Thụy Sĩ. Was suchen Sie speziell? Keine Ahnung. Er wird einfach irgendwie Chips oder noch nie gehabt hat oder so. Giờ mình đi theo cô. Nhìn lại các bạn, đây là cái cửa hàng mà lần trước nó không có quay hết. Was ist das Dankeschön? Und das werden auch Chips, das ist auch Potato anders. snack. Ja. Willst du mal Sushi Chips probieren? Sushi hết, das da watch nè. Ok. Người ta muốn thử đồ Thái của chips. Lúc bó xin la đấy, mình sẽ tập Italy, wo das tut selber kochen. Das tut selber kochen. Gut. Ist es gut? Ja, sie. Gut, das probiere ich. Sehr gut. Sehr gut, das läuft gut. Okay, Die Touristen kaufen sehr viel. Touristen. Wenn man muss nicht mehr kochen, es ist dann so, hat ein heißer, so ein Plastiksack, wo tut selber köcheln. Ja, okay, cool. Super, Sehr danke gut. vielmals. Bitteschön. Tiếng Thụy Sĩ nhà nông. Tiếng Thụy Sĩ nhà nông. Dialect. Dialect con nhớ rồi mọi người ơi, ở Thụy Sĩ là học tiếng Đức nhưng mà phải biết được tiếng Dialect. Có 5 thứ tiếng ở Thụy Sĩ. Có 5 thứ tiếng. Roman nó có Romanish, Romanish, Latinish, Italianish, Deutsch, Französisch. 5 thứ tiếng là 5 thứ tiếng. Mà cái này còn chỉ còn ngu, chỉ chưa rất nhiều thứ tiếng, chỉ cần biết tiếng Đức, tiếng Pháp, tiếng Anh. Đó. Cô thực ra là nếu mà nói tiếng Đức với tiếng dialect ở đây nó thành 2 thứ tiếng rồi. Đúng. Cô nói vậy là nói thành 8 thứ tiếng nha các bạn. Đúng không? Đúng. Ở Thụy Sĩ là tiếng dialect và tiếng Đức là Đức không hiểu tiếng dialect đâu. Đúng nó nhà nông. Đúng rồi. Phải ở ít nhất là 10 năm. Đúng. Ok, giờ mình lại đi ra phía sau cô giới thiệu tiếp. Đi bên này được không cô? Được. Cô nói tiếng Tàu với chú đi. Cô nói tiếng Tàu với chú đi. Ngân đang đứng trong lúc chờ cô bận rộn lắm. Thì Ngân thấy ở đây có rất nhiều đồ ăn mang đi. Thì tí nữa có rất nhiều đồ ăn mang đi và Ngân thấy ở phía sau đó là có cái nhà hàng. Tí nữa Ngân ra sau quay cho mọi người xem. Hey, cool. Danke vielmals. Chị chào hai chị. Tschüss. Chào. Ủa, lâu phải cho bánh vậy hả cô? Cho mình chia cho đứa nhỏ à. Giờ Hi. Đây người làm này, thằng này nó làm lâu lắm rồi. 10 năm rồi. Wie viel Jahre arbeitest hier? 12 năm. 12 năm. Ali, der alte Junge. Ali. Hello. Ja. YouTube, weißt du, die Leute drückt schon 14.000 Leute. Ja.
Có bánh, có nước mắm này, nước bánh mắm Việt Nam cũng có. cô tí nữa con phải mua một chai xì dầu Việt Nam. Có xì dầu Việt Xì Nam dầu hả? của Việt Nam á. Ui, xì dầu Việt Nam mình có không là hết rồi. Ham Việt soya sauce phần Việt Nam đi không? Ja, doe het. Vô. Phần Việt Nam, phần Ở Việt Philippines, Nam. phần Việt Nam. Chinsu hả? Chinsu, yeah. Chinsu, cái nước mắm thôi. Bên nước mắm. Nước mắm, xì dầu hết đây em. Dạ. Xì dầu thì có của Thái thôi hiện tại. Của Việt Nam còn. Tại vì chồng của con là nghiện xì dầu Việt Nam. Đúng, hết rồi. Dạ. Hết rồi, chưa về. Ok. Hết chưa? Đây, nhìn Đây. coi đường thau sau này ha. Đường sau này nó có nhà hàng. Nhà hàng đồ Nhà hàng này Thái. là của mình. Đúng, cái này nhà hàng chỉ mở qua bao nhiêu 30 năm rồi. Nó Dạ. có đồ Thái, phần nhiều là đồ Thái mà chỉ mới làm đồ Việt Nam. Có phở bò theo bún xào xả ớt, thì mà thịt bò xả ớt. Dạ. Có 2 món theo gỏi cuốn, Dạ. thì làm 3 thứ này. Nó sau này sẽ làm, muốn làm nem nướng là phải chờ coi chứ việc nó nhiều quá. Dạ. Hiện tại Tức là mình sẽ có người làm cho mình. chỉ là người làm cũng dạy cho người làm này. Dạ. Trời ơi, thời gian đâu có thể làm bữa hết tối, mà. cái đó bữa tối, Dạ. mở bữa tối. Bữa trưa thì mình múc ăn thôi, múc Dạ. cơm dĩa thôi. Dạ. Đó, việc nhiều lắm. Tức là người ta có thể ăn tại đây và mang đi. Đúng, muốn ăn ở đây cũng đem mang đi cũng được. Cái nào cũng dạ. được hết đó. Cái bún này, bún xào xả. Bún xào xả hả chị? Xào là chữ ô đấy. Con gái điên. Chữ ô đấy chị. Ừ, xào phải chữ ô chứ. Đúng rồi. Đó. Đây là like, nó hết like hết rồi. Bún xấu xa. Đây là bún xấu xa các bạn. Bún xấu xa. Bún xấu xa. Thực ra là bún xào xả nha các bạn. Tại vì Nó like hết rồi. em con cô là cũng sau sinh ra và lớn ở đây thì cũng không biết được tiếng Việt nha các bạn. Và đây là cái menu của quán nè. Ok các bạn ơi, đằng trước là mình nói chuyện rồi, vậy ra đằng sau này á, là Ngân muốn là hồi nãy cô nói chưa có đủ 7 thứ tiếng. Bây giờ mình sẽ ngồi đây để cô nói 7 thứ tiếng. Bây giờ mình làm lại từ đầu một chút xíu, con mình chọn một cái câu nào hay á rồi mình nói không? Thế nào tiếng thì mình nói tiếng. Bây giờ ví dụ là tiếng Việt của mình là hello hả? Chào. Xin chào. Chúc các bạn xin chào các bạn, chúc các bạn một ngày vui vẻ đi. Xin chào các bạn, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Tiếng Việt là dễ rồi phải không các bạn? Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Tiếng nước Thái. Tiếng Thái ฉันอวยพรให้คุณวันนี้เป็นวันขอให้มีความสุขนะคะ tiếng Việt sĩ. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Tiếng Tàu. Tiếng Lào. Tiếng Lào. ขอให้อวยพรให้เจ้ามื้อนี้วันนี้ให้มีความสุขเด้อ Là nó giống tiếng Thái thôi. Những cái mà tôi chúc cho cái mà nó có cho cái mà ngày này là ngày cái mà mình cho hạnh phúc gì đó. Hạnh phúc. Nhưng mà cái giọng nó nói hơi giống tiếng Thái. Giống mà nó đúng rồi, cái khu vực Lào với lại Thái nó giống nhau. Hay rồi các bạn, thì bữa nay mới biết là Lào và Thái nghe hay giống nhau. Suy nghĩ chứ này tiếng Pháp quên thật đó, lâu không được nói, quên nó mai. Tiếng Pháp có từ nào cô hay nói? Bây giờ học 4 năm mà chỉ học 4 năm mà lâu không có nói nó cũng quên. Je suis bonne journée, đúng rồi. Cô nói lại một lần nữa cho nó mềm. Je suis bonne journée. Rồi 6 tiếng rồi cô. Tiếng gì nữa? Tiếng chồng cô. Các bạn ơi, là trong lúc đang nói thì cô có khách. Cô đi ra ngoài chút xíu xong cô sẽ quay lại. Rồi. Tiếng Tàu thì người thường nhiều người ta nói thiên khoai lơ. Thiên khoai lơ là giống kiểu mà chúc hàng ngày đó cho. Tức là mỗi ngày mỗi ngày đúng vui vẻ, thuận lợi mọi thứ. Đó, đúng. Rồi các bạn phải là đủ thứ 7 thứ tiếng nha. Để chứng minh được 7 thứ tiếng nha. Nhưng mà bây giờ thì để mà hồi nãy cô có nói về cô là cái kinh doanh á, cái thành công của cô ở đây nè, coi như là ngày hôm nay á gần như là một cái câu chuyện sự thành công đấy. Đúng. Mình có thể là mình không đánh giá nó thành công rất là to lớn, nhưng mà nó là khóc. Ngồi ở cái vị trí đó, mình không nói đến sự thành công quá kinh khủng, nhưng mà một người Việt Nam qua đây đúng chứ chỉ thành công rất là con đã có trải nghiệm là con qua đây á, con mới thấy là
thực sự để mà tìm kiếm một con đường mang đến Đúng. cái sự thuận lợi trong cuộc sống mới ở Đúng. mình, là văn hóa mới, Đúng. đất nước mới, Đúng. ngôn ngữ mới. Đúng. Và bên này nó yêu cầu rất là nhiều Tại thứ. vì cha mẹ chị là người Việt, hồi xưa là người Việt, chiến tranh Yeah. chiến tranh tới cha mẹ đi về Lào, Dạ. đi về Lào, cái một chút sanh con đẻ cái bên Lào, cái chị lúc đó mới có 6 tuổi, cái một chút đi theo bà chị vượt biên từ bên Lào qua bên Thái chờ Yeah. cha mẹ, cho một chút mới tới xin giấy tờ cái tới Thụy Sĩ. Đó, À, chị tới tức- 1979 chị tới Thụy Sĩ. 1979 có đến Đúng. đây. Ủa, như vậy là mình từ Việt Nam mình vượt biên xong mình bị Không, bà già ông già hồi đó chiến tranh sắp tới, ông vượt biên đi về Lào. Ông bà ở 30 năm ở bên Lào. 30 năm bên Lào. Đúng. Rồi sau đó thì làm sao? Có con cái đó thì mình đi vượt biên nữa, vượt À, biên từ bên Lào tới tức bên là- Thái. Tức là ba mẹ cô là vượt Đúng. biên tiếp, Đúng, cả nhà mình vượt biên đúng. luôn. Nhưng mà cái lúc đó vượt biên là mình đi tàu. Đi theo tàu nhỏ, cái Tàu tàu nhỏ. nhỏ xíu từ bên Thái qua Lào, của bên Lào qua Thái. Qua Thái, Đúng. xong từ Thái mình lại đi tàu tiếp. Đi máy bay tới đây. À vậy hả? Người Thụy Sĩ người ta chấp nhận cho mình tới, cái mình tới cái máy bay. À năm 1979. Đúng rồi. Dạ. Hồi đó thì Tới người ta dễ ngày dàng. December kìa, mà tháng mùa đông 1979, lúc đó gần 10 tuổi. Tại vì tháng 1 chỉ sang tháng 1 là 10 tuổi, chị 10 tuổi. 9 tuổi. Dạ. Đó, cái tới đây mình cũng phải học tiếng Đức, phải học này học kia. Mình là người Á đầu tiên tới Thụy Sĩ ở Emmen. Ở Emmen ở Thụy Sĩ. Dạ. Đó, mình cũng không biết tiếng, không biết gì, cũng khó lắm. Lúc đó cũng khó. Người châu Á đầu tiên luôn. Đúng, người châu Á đầu tiên tới ở Emmen. Dạ. 1981 ở Emmen. Ủa 79 là 79 chị mới tới Thụy Sĩ, qua Thụy Sĩ. qua Thụy Sĩ năm 81 thì chuyển đến Emmen xong. Chuyển tới Emmen, đúng. Dạ. Cái học người Á đầu tiên luôn tới Dạ. 1980. Nên là ở đó lúc đó mà học thì ngôn ngữ mình học làm sao? Thì học thì không biết, là mình ngồi thôi, đâu có biết tiếng người ta đâu. Dạ. Ngồi nghe thôi. Đó. Xong từ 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 vì từ, còn từ nhỏ từ, thì đúng. sẽ học ngôn ngữ nó dễ hơn. Đúng, mà khó lắm, tiếng Đức khó. Dạ. Tại vì mình tới mình đã học lớp 4, lớp 3, lớp 4 rồi, mình đâu có kịp người ta đâu. Dạ. Mình đâu có giỏi người ta tiếng Đức, mình cũng chưa biết nữa. Dạ. Đó, muốn khóc luôn á. Trời Dạ. ơi, mình không biết, người ta đấy, mình không biết tiếng, không biết gì, sao mình học được. Dạ. Đó, thì mình làm toán thì toán thường thì mình biết thôi. Toán mà biên tiếng Thụy Sĩ mình đâu có biết được. Dạ. Đó, đâu có biết của người ta. Rồi sau đó thì từ từ mình học, mình Dạ. phải cố gắng. Dạ. Mình cố gắng thì được. Dạ, nói Đó. cái con đường để mà sống ở đất nước Thụy Sĩ Đúng. hay là đất nước khác cũng vậy, ngôn ngữ Đúng. là hàng đầu Đúng. phải không cô? Đúng. Rồi sau đó thì cái sự nghiệp kinh doanh của mình là bắt đầu khi nào? Khi mà đi học hồi xong. xưa thì chưa có con đó, chưa có chữa đó thì đi làm. Dạ. Chị làm sân máy bay ở Emmen. Đi hàng Dạ. chị làm hàng ở đó. Để Vậy kiếm là income. hồi trước là làm ở sân bay Emmen. Dạ, đúng. Đi làm hàng ở đó. Đúng. Sau đó thì có gia đình, có gia con. đình, có con, cái bên Dạ. mình phải nghỉ, mình cái mở tiệm, mình Dạ. coi con được luôn, nghỉ như vậy đó. Nó đâu Dạ. có được đâu, nó việc nhiều lắm, mở tiệm nhỏ nhỏ mà việc nhiều. Mà hồi đó cực lắm đúng Cực không? lắm, có con cả tiệm cực lắm. Lời hả, một năm có cả năm á, đi làm việc còn được tiền lương nhiều hơn. Tiền lương hồi xưa chỉ 30 năm rồi, 100.000 mấy, Dạ. 5.000 mấy Thụy Sĩ đó. Chị đi mở tiệm mà một năm lời có 200 mà. Dạ. Cả năm luôn, Cả chị lời năm 200. luôn. Dạ. Đấy, chị phải từ từ mở cái to, nó từ hàng nhiều, chị đi đưa nhà hàng này kia, Dạ. chị mới lời, đỡ lời. Dạ. Ừ. Đó mới thấy là khi Chị mà rất là thành công luôn. khởi nghiệp thì mình Đúng. phải chấp nhận cái khó đầu, mà mình Đúng. vượt qua được cái khó Đúng. đó thì mình mới Đúng. tin Nhiều là người mình Thụy có Sĩ còn ganh tị chị luôn. Dạ. Người ta thấy nhà chị, người ta còn ganh tị luôn. Nhà chị Dạ. đẹp lắm. nhà vậy đẹp luôn mà. Đúng, tại vì chị thành chị công. mà cho phép là khán giả sẽ nói là lên nhà chị đi nữa. Chắc là cũng có khán giả nói là chị ơi lên nhà đi rồi coi. 2 tuần nữa chị đi Thái. Đúng. May là ngày hôm nay con đã đến đây để gặp được chị, Đúng. để mà đáp ứng được cái mong muốn của khán giả trên kênh Kim Ngân Squid đó là Dạ. gặp lại người Việt Nam Đúng. tại Thụy Sĩ. Đúng. Nói được 7 thứ tiếng. Hồi nãy mình chưa nói tiếng Anh nữa chị. Dễ quá đúng không? Have a Đúng. nice day. How are you? Good nice day. Yeah. Tiếng Anh thì quá dễ rồi không các bạn? Đúng, Đó. đúng. Ngày hôm nay thì đã nghe được cái câu chuyện của chị ở đây. Đúng. Và
Tức là em và cũng như khán giả sẽ luôn mong chúc chị là thành công nè, Đúng. xong cuộc Đã sống thành công rồi, đã thành công rồi, thêm thành công nữa. thêm thành công nữa. Không, cái hàng mà chị sản xuất ra đó là không phải là chị muốn được tiền nhiều, chỉ cái tiền đó một phần nào chị đi thử làm sao đi giúp người nghèo, dân nghèo. Tiền mà chị sản xuất ra đó ở bên Thái đó, chị mà có được bên Thái là chị giúp người nghèo không có ăn, người bên Lào, bên Thái người nghèo, thì giống bên Việt Nam chị mà gặp chị cũng giúp người nghèo cái tiền một cục đó. Dạ, trước đây mình có hay giúp không ạ? Giúp chị cũng giúp nhiều lắm, mà chưa có nhiều bằng chị muốn giúp nhiều hơn đó nữa. Thực ra là các bạn có khi các bạn sẽ thắc mắc là tại sao chị là người Việt Nam mà giúp bên Lào, thì các bạn hồi nãy câu chuyện có nói là gia đình chị sống ở Lào 30 năm đúng không ạ? Đúng, tại vì người Lào giúp mình cho, thì mà mình cũng phải thương bên nước Lào, tại vì mình ở nó, người ta cho mình ở 30 năm trên đất Lào, phải không? Đúng rồi. Mình cũng phải thương đất Lào, có gì mình phải giúp người Lào. Tại vì chị đâu có ở Việt Nam bao giờ đâu, mà chị thấy người nghèo chị cũng giúp. Không phải là chị được sinh ra tại nước Lào luôn. Đúng. Thì coi như là thực ra là quê hương nguồn cội của chị là Việt Nam. Đúng. Quê hương của chị á, quê hương thứ nhất là Lào, quê hương thứ hai là Thụy Sĩ. Đúng. Đúng. Chị cũng người Việt, cũng người Lào, là cũng người Thụy Sĩ. Đó. Người ta hỏi người gì? Cũng người Thụy Sĩ, người Việt, người Lào. Người ta hỏi đó. Tùy. Nhưng mà cái tiếng Việt của chị rất là giỏi. Không giỏi bao nhiêu đâu. Không giỏi. Gia đình nói tiếng Việt. Nhưng mà chị có viết được không? Không, chị viết không được. Chắc chắn luôn các bạn. Hầu như là những người mà sống xa quê hương á, không sống tại Việt Nam á, đâu có được được học đâu. Đúng rồi. Tiếng Việt đâu có được học. Chị nói nghe và hiểu được thôi. Dạ. Mà má chị là người Nam, mà chị nói tiếng Bắc một chút, gia tiếng Bắc chút, ở gần người Bắc. Ở gần người Bắc. Đúng, gia tiếng Bắc một chút. Hay gì em tưởng chị ở ngoài Bắc. Không phải người Bắc, người Nam. Mẹ người Nam, cha nói mẹ người Bắc. Nam mà ở gần người Bắc. Người Lào, bên Lào có người Bắc nhiều lắm. Gia dòng tiếng Bắc hết. Dạ. Đúng. Nhà chị có mấy người con? 11 đứa. Vậy là ba mẹ chị có 11 người con, còn chị là có mấy người con? Chị có 2 đứa, chị có đứa con trai, có đứa con gái. Con gái thì 31 tuổi, con trai thì 25 tuổi. Đó, có cháu 2 đứa, 9 tuổi cho 4 tuổi. Hôm nay là mình biết hết của nhà chị. Bà Xui là cũng bán đồ khô giống nhau, bà Xui Gia cũng bán đồ khô. Bên Xui Gia cũng là người Việt Nam. Đúng, là tên Á Châu. Tiệm Á Châu nổi tiếng lắm. Hôm bữa cô nói ở dưới bên, đúng, to lắm, to hơn chị nữa. Vậy hả? Đúng. Con gái làm việc ở đó. Dạ. Các bạn ơi, ngày hôm nay là đã được nghe cô Vân, nãy giờ con xưng là cô Vân, chị Vân xưng tùm lum hết, chia sẻ bà Vân nữa, già rồi. chia sẻ rất là nhiều về con đường mà đi từ Lào qua bên Thụy Sĩ, con đường mà học tập những cái trải nghiệm khó ban đầu và những cái quyết tâm để mình hội nhập với cuộc sống ở đây. Hồi xưa chị nghèo lắm, nghèo nhưng mà mình có cái quyết tâm, mình có nỗ lực thì mình phải siêng năng thì mình sẽ có được cái sự thành công. Và như chị là đã quá thành công rồi, nên chị mong được chút xíu như vậy thôi. Và ngày hôm nay thì em cảm ơn chị rất là nhiều. Chị cũng cảm ơn em. Chị trở thành nhân vật nổi tiếng trên kênh của em rồi. Rồi chị gửi lời một vài lời đến khán giả của kênh đi chị. Không biết để nói gì. Mời anh chị em, bà con, cô bác được tới Thụy Sĩ ở Lucerne thì tới thăm em nhá, ở Lucerne. Đó, mua tiệm Shanghai. Tiệm Shanghai, ông chồng tên Tàu là tên Tàu, tiệm Shanghai. Đó, tới mua hàng ở đây. Không mua hàng cũng ăn cũng được. Tới coi cũng được. Đó. Rồi chị nói tiếng Đức chúc mọi người đó chị. Ich danke Ihnen und wünsche Ihnen einen schönen Tag. Ngân hiểu nha, einen schönen Tag là chúc một ngày vui vẻ tốt đẹp. Rồi, em cảm ơn chị rất là nhiều. Cảm ơn các bạn theo dõi nha, nhớ like, đăng ký và chia sẻ kênh giúp vào nha. Chào. Bye bye.